của chúng ta. Với những phát đại diện hai bên gia đình sẽ chính thức bắt đầu rồi. Vậy ngay giây phút ở đây sẽ được trân trọng và kính mời toàn thể quý vị và khách quý của chúng ta. Phải không ạ? Đã cầm điện zero của gia đình rồi, toàn thể quý vị và các khách quý ơi, hãy cùng nhau nhanh chân quyết, cùng nhau di chuyển ở Việt Nam Viên ôn cho gia đình cho ngồi ưng ý nhất, tuyệt vời nhất, phải không ạ? Và xin được trân trọng và kính mời ban tiếp tân lễ tân tiếp khách của đại gia đình chúng ta, hãy cùng nhau hướng dẫn từng quý vị và khách quý để có một chỗ ngồi ưng ý nhất. Và anh xin trân trọng và kính mời các bác được sắp xếp trưởng ban tiếp diệu của đại gia đình chúng ta đâu ạ? Hãy cùng nhau trở về
phúc của đại gia đình. Vâng ạ, ắt hẳn toàn thể quý vị quan khách quý của chúng ta còn đang rất là bận rộn với những đôi đũa của mình, đang bận rộn với những chén rượu hạnh phúc trong buổi trưa ngày hôm nay phải không ạ? Và ngay giây phút ở đây xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị quan khách quý hãy cùng nhau đặt nhẹ nhẹ đôi đũa của mình xuống trên bàn tiệc, cùng nhau đặt nhẹ nhẹ những chén rượu hạnh phúc, chén rượu tình yêu của mình xuống trên bàn tiệc, và để rồi cùng nhau hướng mắt về phía cổng duyên hôn của chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay. Và ngay giây phút ở đây xin được trân trọng và kính mời chú rể Tùng Dương sẽ nắm chặt tay cô dâu Bích Nguyệt cùng nhau trở về với phía sân khấu hạnh phúc, phía sân khấu tình yêu. Và xin mời đã cùng nhau trở về với sân khấu hạnh phúc, sân khấu tình yêu. Đó chính là chú rể Tùng Dương đang nắm chặt tay cô dâu Bích Nguyệt của chú rể, và đôi ngọc trẻ của chúng ta đang tay trong tay, và trên đôi môi của họ đang nở đó chính là nụ cười của hạnh phúc, nụ cười của tình yêu. Vâng, xin mời hai bạn hãy cùng nhau hiện diện vì ra sân khấu ạ. Vâng ạ, rất là tuyệt vời phải không ạ? Vâng, kính thưa quý vị quan khách quý thân mến, và ngay để tỏ lòng cảm ơn tôi đây quý vị quan khách quý của chúng ta, xin được trân trọng và kính mời cô dâu Bích Nguyệt và chú rể Tùng Dương của chúng ta hãy cùng nhau nghiêng người cúi chào tới toàn thể quý vị. Và xin mời hai bác hãy cùng trở lại sân khấu hạnh phúc, sân khấu tình yêu, cùng đứng sát chú rể Tùng Dương. Và xin mời và một tràng vỗ tay thật to để chào đón các bác đại diện hai bên gia đình quý vị ơi. Ông cả tông bư sân nháo của mẹ Vinh Hồng ơi. Vâng, xin cảm ơn rất nhiều. Vâng, xin mời các bác ạ. Vâng, xin mời hai bác gái nữa. Vâng, xin mời ạ. Vâng, kính thưa quý vị quan khách quý thân mến, và ngay giây phút này toàn thể quý vị quan khách quý ơi, hãy cùng nhau hướng mắt ánh nhìn về phía sân khấu hạnh phúc, phía sân khấu tình yêu. Và ngay giây phút ở đây trên sân khấu hạnh phúc, sân khấu tình yêu đã có đầy đủ hai nhân vật chính của chúng ta, đó chính là cô dâu Bích Nguyệt, chú rể Tùng Dương, và không thể thiếu được đó chính là những vật sinh thành của cô dâu chú rể phải không ạ? Và để tỏ lòng cảm ơn tất cả quý vị quan khách quý có mặt trong buổi trưa ngày hôm nay, thì Khánh Du sẽ trân trọng và kính mời cô dâu chú rể cùng các bác đại diện hai bên gia đình hãy cùng nhau nhấc người cúi chào tất cả đại gia đình thân yêu. Và xin mời. Và tất cả quý vị có thể nổ một tràng vỗ tay thật to được không ạ? Ơi số 10 ơi, cả tôm mưa ấy, nhà mau kìm nộm lại. Vâng, xin cảm ơn rất nhiều. Vâng, kính thưa để quý vị quan khách quý thân mến, trong cuộc sống của chúng ta phải không ạ? Ban đầu thì bố mẹ thì được yêu thương nhau để trở thành cặp, thành đôi, được sinh ra những người con thân yêu của mình và cùng nhau nuôi dưỡng, giáo dục, và đến ngày hôm nay phải không ạ? Cũng như đôi vợ chồng trẻ của chúng ta, đó chính là cô dâu Bích Nguyệt và chú rể Tùng Dương của chúng ta cũng tuân theo quy luật đó, để rồi sau những năm tháng quen biết, tìm hiểu lẫn nhau, được sự vuốt vén tác hợp của hai bên gia đình, đặc biệt được sự cho phép và nhất trí của chính quyền hai bên sở tại. Kính thưa toàn thể quý vị quan khách quý thân mến, và hôm nay ngày 13 tháng 5 năm 2025, tức ngày 16 tháng 4 năm Ất Tỵ, tại duyên hôn của gia đình hoàng tộc nhà gái có địa chỉ tại bản Sàng Nà Tre, Triềng Ban yêu dấu của chúng ta. Và ngay giây phút này đây toàn thể quý vị ơi, không để toàn thể quý vị quan khách quý đại gia đình thân yêu của chúng ta phải đợi chờ lâu hơn nữa, buổi lễ vu quy của cô dâu Bích Nguyệt sánh duyên cùng chú rể Tùng Dương xin phép được bắt đầu. Vâng, một tràng vỗ tay nồng nhiệt lên quý vị ơi để mừng cho đôi bồ trẻ chúng ta. Vâng, xin cảm ơn rất nhiều. Những ma hà lầy cùng nà ban đắc đặt đông bóng xú dệt ban lầu ban khẩu nừng bóng bảng bóng cuống hau trắng lầy 6 cáo 60 họ xúc ải xúc em xúc bò xúc mè ảo hau xảy xúc cùng bàn hau áo cắn mỹ ỉn má muồn mắt trông cười chốt băng tờ tây hơn tây rào sức khỏi chân đi cửa bóng mi sừng xưa bò mè pì nòng ơi còn hiện lại bò mè pì nòng hau còn áo cắn mắt tục mắt bom lèo sức khỏi cửa mi sàng thần xưa sau chúc hở tích lại bò mè pì nòng hau có cổ hào hằn khăn mạnh dệt sàng lầy cây sàng bền ăn hài nha mi ăn lì hở lầy dệt lầy lại bay mở kiếm lầy ế phải lại ngơn hào chu hắn chu chân đó bò mè pì nòng đó. Rất là gia đình thân mến, vừa rồi số lời tâm sự Khánh Du chỉ có 1-2 lời thôi ạ. Thay mặt cho hai bên gia đình cũng thể nói đã lời cho cô dâu chú rể cũng đã gửi tới toàn thể quý vị quan khách quý rồi. Một lần nữa kính chúc toàn thể là gia đình thân yêu của chúng ta sẽ có một buổi tiệc thật là ngon miệng và ưng ý, sẽ có một sức khỏe thật là dồi dào và luôn luôn thành công, gặt được nhiều thành công trong cuộc sống phải không ạ? Hãy quay mặt với nhau được không ạ?
Dâu